Nếu mà các con đã thích làm son hoa dâm mụt ấy thì kể cả phải đi xin, vợ chồng son cũng triển thôi. Chắc chắn đây là hoa dâm mụt của anh nghịch từ bé rồi. Đấy, hoa dâm mụt mà thấy có bông hoa đẹp quá mà không biết hoa gì. Mọi người biết hoa gì không? Sao hoa dâm mụt này lại màu vàng nhỉ? Xin phép chủ nhà rồi là phải hái liền. Đẹp quá, về hôm nay làm luôn. Đẹp chưa? Hoa dâm mụt đỏ nha các tình yêu. Đời không như là mơ, hoa thì đỏ nhưng mà da son màu nó lạ lắm các tình yêu. Đây là son hoa dâm mụt, nhấn mạnh lại một lần nữa, son hoa dâm mụt nhưng không phải màu hoa dâm mụt. Còn nếu các tình yêu thấy còn cái loại hoa nào mà hoa một màu như